Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta đổ sữa tươi vào thịt như thế này, sau đó nấu thịt theo cách đặc biệt này của mình nha. Thành phẩm thịt vừa mềm thơm, vừa thấm vị, có thể nói là ngon hơn thịt hộp luôn. Ăn không cũng ngon, ăn bánh mì với cơm với bún lại càng hấp dẫn. Cách làm rất đơn giản, chi tiết cách làm mình sẽ chia sẻ ngay sau đây. Mời các bạn xem qua video. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này, các bạn chọn thịt nạc vai là ngon nhất. Khi hầm, thịt mềm và không bị khô. Tuy nhiên nếu không thích ăn mỡ thì các bạn có thể chọn thịt thăn heo cũng mềm và ngon lắm. Các bạn rửa thịt với muối và giấm pha loãng rồi để cho thật ráo nước nha. Bước sơ chế tiếp theo, mình sẽ cho sữa tươi vào ngâm giúp thịt thơm hơn khi hầm. Mình dùng 500ml sữa tươi không đường đổ ngập mặt thịt. Nếu không có sữa tươi, các bạn dùng 3 muỗng canh sữa đặc pha với 500ml nước ấm để thật nguội rồi mới ngâm ha. Mình ngâm thịt từ 30 đến 40 phút cho thịt đủ ngấm nha. Trong thời gian chờ thì mình sơ chế hành tỏi nha các bạn. Mình cắt củ hành tây này thành khoanh dày 2,5cm để mình lót đáy nồi. Hành tím và tỏi thì mình băm nhuyễn ra. Một phần nữa thì các bạn giã sơ để vắt lấy nước. Còn lại một phần nữa mình để làm sốt nha. Sau đó mình đem thịt đi rửa cho thật sạch rồi dùng khăn giấy lau khô nước ha. Tiếp theo mình ướp thịt nè. Với 1,5 kg thịt, mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước hành tỏi. Mình nên ướp nước hành tỏi cho dễ ngấm hơn nha các bạn. Với lại khi áp chảo thịt sẽ không bị cháy nha. 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng giúp thịt thơm hơn. Dùng tay trộn đều lên. Mình để ít nhất là 20 phút cho thịt đủ ngấm nha các bạn. Tiếp theo cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tây vào áp chảo sơ cho hành thơm. Sau đó mình xếp qua nồi. Mình lót hành dưới đáy nồi như vậy thịt sẽ không tiếp xúc trực tiếp đáy nồi, dễ bị xích đáy nồi nha các bạn. Đồng thời hành tây sẽ giúp thịt thơm và ngọt nước hơn. Kế đến mình cho tỏi tép vào mình chiên sơ luôn. Mình dùng 50g tỏi nha. Chiên thơm rồi sau đó mình cho vào nồi. Còn lại dầu trong chảo thì tiếp tục cho thịt vào chiên nè. Các bạn chiên và trở thịt cho đều ha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Thịt từ từ săn lại nè. Và mình chiên thêm một chút xíu nữa để cho thịt vàng xém cạnh như vậy là được ha. Mình vớt ra rồi xếp thịt vào nồi. Tỏi lúc nãy mình cho lên mặt nha. Tiêu hạt thì các bạn nhớ rang thơm rồi mình cho vào luôn. Cho vài cái lá bay leaf nữa cho thơm ha. Sử dụng lại chảo này, mình cho vào đây hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Cho vào hơn nửa chén sốt cà chua 150g. Xào lên cho thơm. Nêm gia vị gồm có 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh bột nêm gà, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Món này mình không dùng nước mắm nha các bạn. Khuấy cho tan gia vị. Khi sốt sôi lại thì mình đổ hỗn hợp vào nồi thịt.
Trộn đều cho thịt thấm sốt. Ướp khoảng 10 phút. Sau đó thì mình cho vào nồi 600ml nước dừa tươi và 700ml nước lọc. Lưu ý, nếu kho với nồi áp suất điện, lượng nước không bốc hơi như là kho bình thường, nên các bạn giảm lượng nước lại ha. Nồi của mình là nồi gang tráng men. Nồi này rất nóng, hầm thịt nhanh mềm hơn là nồi bình thường. Các bạn có thể hầm với nồi bình thường hoặc là nồi áp suất điện đều được ha. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi. Mình hớt bọt cho sạch nè. Sau đó đậy nắp lại và hạ lửa dưới trung bình để nấu nha. Cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp cho nước thoát hơi bớt và mình trở thịt luôn ha. Rồi tiếp tục đậy nắp lại và hầm thịt. Nồi thịt hầm của mình đã được 1 tiếng 15 phút rồi các bạn. Mình mở nắp ra nè. Wow, thơm quá. Mình thử lại nè. Rất là vừa luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Pha bột năng với nước hòa tan và mình cho từng muỗng vào nước lèo nha. Khuấy đều cho bột chín. Nước nó có độ sánh nhẹ là được. Mình cho ra đĩa rắc một chút tiêu nữa cho dậy mùi. Cho nhánh ngò rí nữa nè. Màu hồng tự nhiên của sốt cà cùng với gia vị vừa đủ tạo nên món thịt thật là thơm ngon. Mình vẽ ra cho các bạn xem nè. Thịt rất mềm, mình vẽ ra từng xớ rất dễ dàng luôn á. Vị mặn vừa phải nên mình có thể ăn không cũng được, hậu ngọt và thơm lắm. Hương vị giống như thịt hộp nhưng đậm đà thơm ngon hơn đó nha. Món này ăn với bánh mì là hợp nhất. Nước sốt có độ sánh nhẹ, béo thơm, chấm bánh mì là hết ý. Ngoài ra các bạn có thể ăn với cơm, với bún tươi đều hấp dẫn. Các bạn thử hầm thịt theo cách của mình để cảm nhận hết vị ngon của nó. Chúc các bạn thành công! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!